Pháp vương vô thường tôn tam giới, vô luân thật thiên nhân chi đạo sư, tự sinh chi tự phù. Nhất niệm quy nghi năng diệt tam kỳ nghiệp, xưng dương nhược tan thán đức kiếp bạc năng tần. Nhân tam đan lễ nam mô tần hư không biện pháp giới, quá hiển vị lai thập phương chư Phật. Tôn pháp hiền thánh tăng thường trụ tam bảo. Nhân tam đan lễ nam mô ta bà giáo chủ điều ngự bổn sư thích ca mâu ni Phật. Đương lai hà sinh di lặc tôn Phật, đại trí văn tu sư lời Bồ Tát, đại hạnh phổ hiền Bồ Tát linh sơ Tát. Nhân tam đan lễ nam mô Tây phương cực lạc thế giới, đại từ đại bi A Di Đà Phật, đại bi quan thế âm Bồ Tát, đại thế chí Bồ Tát, đại nguyện địa tạng vương Bồ Tát, thân tình đại hải chúng Bồ Tát. Tên khẩu nghiệp chân ngon tu rì ma nga tu rì ta bà nga tu rì ma nga tu rì ta bà nga tu rì ma nga tu rì ta bà nga. Tình tam nghiệp chân ngon an ta phá ba phá truất đa ta phá đàn ma ta phá ba phá truất đồ ham an ta phá ba phá truất đa ta phá đàn ma ta phá ba phá truất đồ ham an ta phá ba phá truất đa ta phá đàn ma ta phá ba ba truất đồ ham an thổ địa chân ngon. Nam mô tam man đa một đà nam man đô rô địa ri ta ba nga. Nam mô tam man đa một đà nam an đô rô địa ri ta ba nga. Nam mô tam man đa một đà nam an đô rô địa ri ta ba nga. Phổ cùng dương chân ngon an nga năng tam bà và việt nhân ra ngông an nga năng tam bà và việt nhân ra ngông an nga năng tam bà và việt nhân ra hồng. Phụng thịnh bát kim cang phụng thịnh thân trừ tai kim cang phụng thịnh bích độc kim cang phụng thịnh huynh tuy cầu kim cang
phùng thịnh bạch tình thủy kim cang, phùng thịnh xin thanh hỏa kim cang, phùng thịnh tình trị tai kim cang, phùng thịnh tự hiện kim cang, phùng thịnh đảnh kim cang quyến Bồ Tát, phùng thịnh kim cang sắt Bồ Tát, phùng thịnh kim cang ái Bồ Tát, phùng thịnh kim cang ngự Bồ Tát, văn khệ thủ tam giới tôn, quy mạng thập phương Phật. Ngã kim phan hoàng huyền trì tùng kim cang kinh, thường bảo tư trọng ân, hà thế tam đô khổ nhược hữu kiên văn giả, tất phan bồ đề tâm tần thờ nhất bảo thân, đồng sinh cực lạc quốc văn hà đắc trường thọ. Kim cang bất hoại thân, phục dị hà nhân duyên, đắc đại kiên cổ lực, văn hà ngư thử kinh, cứu cánh đau bị ngàn. Nguyện Phật khai vi mân, quảng vì chúng sanh thuyết, Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Vô thượng thầm thâm vi diệu pháp, bá thiên vạn kiếp nan tao ngộ. Ngã kim kiến văn đắc thọ trì, quyền dạy Như Lai chân thiệt nghĩa. Nam mô Kỳ Viên Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Kỳ Viên Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Kỳ Viên Hội Thượng Phật Bồ Tát. Kim cang ban nhà ba la mật kinh, đời diệu tần tám tạng pháp sư cứu ma la thập dịch. Như thì ngã văn nhân thời vận tài xã về quốc kỳ thọ cấp, có đồng viên dự đại tỳ kheo chúng thiên nhị ba ngũ thập nhân câu nhị thời thế tôn thực thời. Trường trì bát nhập xã về đại thần khách, thân kỳ thần trung thử đề khách di huyền chỉ bổn sứ phàm thực ngật thâu bát đại túc dị phu tòa nhi tòa. Thời trường lao tu bồ đề tại đại chúng trung tất tung tòa, khởi thiên đàn hữu kiên hữu tất trước địa hiệp trưởng cung kính nhi bạch Phật ngôn hy hữu thế tôn Như Lai thiền hộ niệm chư Bồ Tát. Thiền phó chúc chư Bồ Tát Thế Tôn, thiền nam tử thiền nữ nhân phát na nầu đa la tam miệu tam bồ đề tâm văn hà ứng trụ văn hà hàng phục kỳ tâm. Phật ngôn thiền tai tu bồ đề như sở thuyết Như Lai thiền hộ niệm chư Bồ Tát. Thiền phó chúng chư Bồ Tát như kim đế tín tương vị như thuyết. Thiền nam tử thiền nữ nhân phát na nầu đa la tam miệu tam bồ đề tâm ứng như thì trụ như thì hàng phục kỳ tâm duy nhiên thế tôn nguyện nhào dung văn Phật cao tu bồ đề. Chư Bồ Tát mang ta đứng như thì hàng phục kỳ tâm sở hữu nhân thế chúng sinh chi loài nhược noan sanh nhược thai sanh nhược thấp sanh nhược hóa sanh nhược hữu sắc nhược vô sắc.
Nhược hữu tượng nhược vô tượng, nhược phi hữu tượng phi vô tượng, ngã giai linh nhập vô dư, niết bàn nhĩ diệt độ chi như thì diệt độ vô lượng vô số vô biên, chúng sanh thiệt vô chúng sinh đắc diệt độ giả dị cố. Tu Bồ Đề nhường Bồ Tát hữu ngã tương nhân tương chúng sinh tương thọ giả tương từng phi Bồ Tát phụng thử tu Bồ Đề Bồ Tát ư pháp ứng vô sở trụ hành ư bố thí sở vì bất trụ sắc bố thí ban trụ thiên tương vị dụng và bồ thí tu Bồ Đề Bồ Tát ưng như thì bồ thí bất trụ ư tương hạ dị cố nhược Bồ Tát bất trụ tương bồ thí kỳ phương đấng bất khả tư lượng. Tu Bồ Đề ngư hỷ văn hà đông phương ngư không khả tư lượng phù Phật giả Thế Tôn. Tu Bồ Đề nam tây bắc phương tự duy thường hà hư không khả tư lượng phù Phật giả Thế Tôn. Tu Bồ Đề Bồ Tát vô trụ tướng bồ thí phương đức diệu phúc như thì bất khả tư lượng. Tu Bồ Đề Bồ Tát đản ứng như sở giáo trụ. Tu Bồ Đề ngư hỷ văn hà cả di thân tượng kiến Như Lai phù Phật giả Thế Tôn. Bất khả di thân tượng đẳng kiến Như Lai hà di cố Như Lai sở thuyết thân tượng tức phi thân tượng. Phần cao tu Bồ Đề phạm sở ngẫu tương giai thì hư vọng nhược kiến chư tướng phi tướng tức kiến Như Lai. Tu Bồ Đề bạch Phật ngôn Thế Tôn văn như thì ngôn thuyết chương cổ sanh thiệt tình vô phần cao. Tu Bồ Đề mạc tác thì thuyết Như Lai diệt hầu hầu ngũ ba tuệ hữu trì giới. Tu phương gia ngư thư chương cụ năng sanh tịnh tâm dị thử vi thiệt đường tri thì nhân bất nữ nhân phân nhị Phật tam tử ngũ Phật nhi trùng thiền căn di ngư vô lượng thiên vạn Phật sở trùng chư thiền căn văn thì chương cố nại dị nhân tâm sanh tình tình giả. Tu Bồ Đề Như Lai tất tri tất kiến thì chư chúng sinh đắc như thì vô lượng phương đức hạ dị cố thì chư chúng sanh vô phục ngã tướng nhân tướng chúng sanh tướng thọ giả tướng vô pháp tướng diệt vô phi pháp tướng. A di có thì chư chúng sanh nhược tâm thủ tượng tắc vi trường ngã nhân chúng sinh thọ giả nhược thủ pháp tướng tức trước ngã nhân chúng sinh thọ giả ha dị cố nhường thủ phi pháp tướng tức trước ngã nhân chúng sinh thọ giả thì cố bân ưng thủ pháp bân ưng thủ phi pháp dị thì nghĩa cố Như Lai thương thuyết như tỳ khéo tri ngã thuyết pháp như phiền du già pháp thường ứng xạ hạ huống phi pháp. Tu Bồ Đề ngư ý văn hà Như Lai đắc a nầu đa la tam miểu tam Bồ Đề gia Như Lai hữu sở thuyết pháp gia. Tu Bồ Đề ngôn như ngã giải phần sở thuyết nghĩa vô ngưu định pháp dân na nầu đa la tam miểu tam Bồ Đề diệt vô hữu định pháp Như Lai khả thuyết hà dị cố Như Lai sở thuyết pháp giải văn khả thổ văn khả thuyết phi pháp sở dị giả hạ nhất thiết thiện thần giải dị vô vi pháp nhi hữu sai biệt. Tu Bồ Đề ý văn hà nhược nhân man tam tiên đại thiên thế giới thần bảo dị dùng bố thí thì nhân sở đắc vương đức ninh vì đa phụ. Tu Bồ Đề ngôn thầm đa Thế Tôn hà dị có thì phương đức tưng phê phương đức tận na thì cố Như Lai thuyên phương đức đa nhược phụng hữu nhân thử kinh trung thọ trì nại dị tư cú kệ đặng.
Vì tha nhân tuyệt kỳ vương thắng bi hạ dị của tu bồ đề nhật tiết chư phân cầm chư vật a nầu đa la tam biểu tam bồ đề pháp giải tung thư kinh xuất tu bồ đề sở vì phân pháp giả tức phi phân pháp tu bồ đề ngư ý văn hà tu đà ngoan năng tác thì niệm ngã đắng tu đa hoàn quả phụ tu bồ đề ngôn phất giả thế tôn hà dị cô tu đà hoàn dân vi nhập lưu như vô sở nhằm ban nhằm sang tân hương vị chúc pháp thì dân tu đa hoàn tu bồ đề ưu ý văn hà tư đà hàm năng tác thì niệm ngã đắc tư đa hàm quả phụ tu bồ đề ngôn văn gia thể tôn hà dị cô tư đà hàm dân nhất vàng lai nhi thiệt vô vàng lai thì dân tư đà hàm tu bồ đề ư ý văn hàm a na hàm năng tạng thị niệm ngã đắc a na hàm quả phụ tu bồ đề ngôn phật gia thể tôn hà dị cô ngã na hàm dân vi bất lai nhi thiệt vô bất lai thì cô dân a na hàm tu bồ đề ngư ý văn hà ngã la hán năng tác thì niệm ngã đắc ngã la hán đạo phụ tu bồ đề ngôn phật giả thế tôn hà dị có thiệt vô hữu pháp dân a la hán thế tôn dược a la hán tác thì niệm ngã đắc ngã la hán đạo tung vi trước ngã nhân chúng sinh thọ giả thế tôn phần thuyết ngã đắc vô trần tam bùi nhân trung tội vi đệ nhất thì đệ nhất lý dục ngã la hán thế tôn ngã ban tạng thì niệm ngã thì lý dục ngã la hán thế tôn ngã nhường tác thì niệm ngã đắc ngã la hán đạo thế tôn tất bất thuyết tu bồ đề thì nhào a la na la hành giả vì tu bồ đề thiền có sở hành nhi dân tu bồ đề thì nhào a la na hành phần cao tu bồ đề ư ý văn hà như lai tích tài nhiên đăng phần sở và mờ rờ đăng cu văn giả thế tôn như lai tài nhiên đăng phần sở ư pháp thiệt vô sở đăng tu bồ đề ư ý văn hà Bồ Tát trang nghiêm Phật độ phụ phân gia thế tôn hà dị có trang nghiêm phân độ giả từng phi trang nghiêm thì dân trang nghiêm thì có tu bồ đề chư Bồ Tát mạng a tán nương như thì sanh thân tình tâm bất nương trụ sanh thân tâm bất nương trụ thịnh nương vì chung pháp sanh tâm mừng vô sở trụ nhị sanh kỳ tâm tu bồ đề thì như hữu nhân thân như tu di sơn vương nghị văn hà thì thân vĩ đại phụ tu bồ đề ngôn thầm đa thế tôn hà dị cổ phần thuyết phi thân thì dân đại thân tu bồ đề như ăn hà trung sở hữu xa rồi như thì sa đăng hằng hà ư ý văn hà thì chữ hằng hà sa linh vì đa phụ tu bồ đề ngôn tâm đa thể tôn đàn chư hằng hà thường đã vô số hà huống kỳ sa tu bồ đề ngã kim thiệt ngôn cao như nhược hữu thiền nam tử thiền nữ nhân di thất đạo mạn nhị sở hằng hà sa số tam thiên đại thiên thế giới di dùng bồ thị đăng phượng đa phụ tu bồ đề ngôn thầm đa thế tôn phật cạo tu bồ đề dược thiền nam tử thiền nữ nhân thư kinh trung đại chỉ thọ tri tự cũ kỳ đăng vì tha nhân tuyệt nhi đơ phượng đức thắng tiền phượng đức phong thứ tu bồ đề tùy thuyết thì kinh đại dị tư cũ kỳ đăng đương tri thư dự nhân thiện thế gian
tháp miếu hà huống hô nhân tần năng thọ trì đọc tụng tu bồ đề. Tương tri thì nhân thần đầu tôi tương đề nhân đê ngầu chi pháp nhường thì kinh điển sở tài chi dự từng vi hữu Phật nhượng tôn trọng đề tự nhị thời tu bồ đề bần Phật ngôn. Thế tôn đương hà dân tự kinh hà đăng văn hà phùng trì phân cao tu bồ đề thì kinh nhân duy kim cang bát nhà ba la mật thì dân đáng dĩ thì dân tự như đương phùng trì. Rồi di giang hà tu bồ đề phần thuyền ban nhà ba la mật tức phi bát nhà ba la mật thì dân bát nhà ba la mật. Tu bồ đề ngư ý văn hà Như Lai hữu sở thuyền pháp phù tu bồ đề bần Phật ngôn thế tôn Như Lai vô sở thuyết tu bồ đề ư ý văn hà tam thiên đại thiên thế giới sở hữu vi trần thị vi đa phụ. Tu bồ đề ngôn tâm đa thế tôn tu bồ đề như vi trần Như Lai thuyết phi vi trần thì dân vi trần Như Lai thuyết thế giới vi thế giới thì dân thế giới tu bồ đề. Ý văn hà cả dị tam thập nhị tượng kiến Như Lai phù Phật giả thế tôn bất khả dị tam thập nhị tượng đắc kiến Như Lai hà dị cô. Như Lai thuyền tam thập nhị tượng từng thì vi tượng thì dân tam thập nhị tượng tu bồ đề nhược hậu thiền nam tử thiền nữ nhân dị đẳng hằng hà sa đẳng thân mạng bố thí nhược cùng hữu nhân nữ tử kinh trung. Này chi ta trì tự cu kê đẳng vì tha nhân tuyệt kỳ phước thầm ta nhị thời tu bồ đề văn tuyệt kỳ kinh tâm giai nghĩa tu thế lệ bi cấp nhi bạch Phật ngôn hi hữu thế tôn Phật tuyệt như thì tầm tâm kinh điển. Ngã tông tích lai giờ đăng huê nhãn vì tầng đăng văn như thì chi kinh thế tôn nhược phục hữu nhân đăng văn thì kinh tinh tâm thân tình từng sanh thiền tương. Tương tri thì nhân thần đầu đệ nhất đê ngộ công đức thế tôn thì thiền tượng giả tương thì vi tượng thì có Như Lai thuyết nhân thiệt tượng thế tôn ngã kim đắc văn như thì kinh điển. Tình dài nó trì băng tung vì nan nhường tương lai để hậu ngụ ba tuế kỳ hữu chúng sanh đăng văn thì kinh tình giải thọ trì thì nhân tấn vi để nhất ni hữu hà gì cố thì nhân vô ngã tượng vô nhân tượng. Vô chúng sanh tương vô thọ giả tượng sở gì giả hạ ngã tương tăng thì vi tượng nhân tượng chúng sinh tương thọ giả tượng tức thì phi tương hà gì vô lý nhất thiệt chư tượng tức dân chư Phật. Phần cao tu bồ đề như thì nhược phụng hữu nhân đăng văn thì kinh bách bộ bách uy đương trí thì nhân thầm vi nghi hữu hà dị cổ tu bồ đề. Như Lai tuyển đề nhất ba la mật tức phi đề nhất ba la mật thì dân đề nhất ba la mật tu bồ đề nhận dụng ba la mật. Như Lai thuyết phi nhận dụng ba la mật thì dân nhân nhung ba la mật hà gì có tu bồ đề. Như ngà tích vì ca lời vương cát triệt thân thế ngà ư nhi thời vô ngà tượng vô nhân tượng vô chúng sinh tướng vô thọ gia tương a di cổ ngã ngư vàng tinh tiền thiết di dài thời nhược hữu ngã tướng nhân tượng chúng sinh tướng thọ gia tướng ngưng sanh sanh hình. Tu bồ đề ngư niệm quả gỡ ngư ngô bà thế tăng nhân nhung tiên nhân ư nhị sự thế vô ngã tướng vô nhân tướng vô chúng sinh tướng vô thọ gia tướng thì vô tu bồ đề. Bồ Tát đừng ly nhân thiện tượng phản đa nâu đà la tam
miệu tam bồ đề tâm bất nâng trụ sắc thân tâm bất nâng trụ thính thương vì chúng pháp sanh tâm ứng vô sanh giờ ứng vang sanh vô giờ trụ tâm dương tâm trụ từng vi phi trụ thì cổ phần thuyết Bồ Tát tâm bất nâng trụ sắc bồ thị tu Bồ Đề Bồ Tát vì lời nghịch nhân để chúng sinh của ông như thì Bồ Thị Như Lai thuyết nhất thiết chư tương tức thì phi tưởng hữu thuyết nhất thiết chúng sanh tức phi chúng sinh tu Bồ Đề Như Lai thì chân ngự già thiệt ngự già như ngự già bất cuồng ngự già bất gì ngự già tu Bồ Đề Như Lai sở đắc pháp pháp vô thiệt vô hữu tu Bồ Đề nhường Bồ Tát tâm trung pháp nhi hành Bồ Thị như nhân nhằm bản thân vô sở kiến nhường Bồ Tát tâm trụ pháp nhi hành Bồ Thị như anh hữu một nhận quang minh chiếu kiến chúng sắc tu Bồ Đề đương lai chi thể nhường hữu thiện năng tơ thiện tự nhân năng ngư thơ kinh thọ tri động cùng tức vi Như Lai Phật trí tuệ tất trí thì nhân tất kiến thì nhân dài đăng đăng đầu vô lượng vô biên công đức tu Bồ Đề nhược hữu thiện nam tơ thiện nữ nhân nhật văn dị hằng hạ sa đẳng thân Bồ Đề trung nhật phần lục dị hằng hạ sa đẳng thân Bồ Đề Họ nhân văn diệm gì hằng hạ sa đăng thân Bồ Thị như thì vô lượng bà thiên văn đấng kiệt gì thân Bồ Thị nhường phổ cửu nhân văn đờ kinh điện tĩnh tâm bất nghịch thì kỳ phước tăng bi hà huống thở tạ họ trì đồng đồng vì nhân giai tuyệt tu Bồ Đề gì yêu ngôn chi thì kinh hữu bất khả tư nghị bất khả xứng lượng vô biên công đức Như Lai vì phát đại thừa giả thuyết vì pháp tối thường thừa giả thuyết nhường ngồi nhân năng đo trì đồng tùng hoàng vị nhân thuyết Như Lai tất tri thì nhân tất tiến thì nhân giai đắc thần tựu bất khả tư bất khả xứng vô ngữ biên bất khả tư nghị công đức như thì nhân tăng tăng vi hà đảm Như Lai a nâu đà la tam miệu tam Bồ Đề hà di cổ tu Bồ Đề nhược nhào tiêu pháp gia trưởng ngà kiến nhân kiến chúng sinh kiến thọ giả kiến từng ngư kinh bất năng từng thọ đồng tông vì nhân giai thuyết tu Bồ Đề tài tài dư nhược hữu tự kinh nhất thiệt thế gian thiên nhân là tu la ứng cúng dường đường tri tư dự đừng vi nhị thả vâng giai công kính tăng lệ vi nhiều dị chư hoa hương nhi tán kỳ chữ phùng tử tu Bồ Đề nhược phùng nam thiền nam tự thiền nữ nhân thọ tri đông tùng tự kinh nhường vi nhân kinh tiền thì nhân tiên thể tội nghiệp ưng đoàn ngang đào dị kim thể nhân kinh tiền cổ tiên thể tội nghiệp tưng vi tiêu diệt tương đắc ngã nầu đa la tam miệu tam Bồ Đề tu Bồ Đề ngã niệm quá khứ vô lượng ngã tăng kỳ nghiệp tự nhiên đăng Phật tiền đăng trì bát bá tư thiên vạn đức na do tha chư Phật tất giai cũng dường thừa sự vô không quả giả nhường vùng ngữ nhân ngào bàn thể năng thọ trì đồng cùng thử kinh sở đăng công đức ngư ngã sở cũng dường chư phần công đức bá phần bất cầm nhân thiên và đức phần đại dị toán số đi dù sở bất năng gặp tu Bồ Đề nhường thiền năng thơ thiền nữ nhân ngâu mạt thế ngưu thọ trì động cùng thử kinh sở đăng công đức ngã nhược cụ thuyết giả hoặc hữu nhân văn tâm tắc hoảng loạn hồ ghi bất tín tu Bồ Đề đương tri đi kinh nghĩa bất khả tư nghị qua bao diệm bất khả tư nghị nhị thời tu Bồ Đề bạch Phật
ngôn thế tôn. Thiền nam tơ thiền nữ nhân Phật đa nầu đa la tam miệu tam bồ đề tâm phân hạ ứng tụ. Vân ngang vùng kỳ tơ vân cao tu bồ đề. Thiền nam tơ thiền nữ nhân Phật đa nầu đa la tam miệu tam bồ đề tâm gia đương sanh như thì tâm ngã ngân hiện độ nhất thiết chúng sinh. Hiện độ nhân thiên chúng sanh di nhi vô ngộ nhân chúng sinh thiệt diệt độ gia ngã dị cổ tu bồ đề. Bồ Tát hữu ngã tướng nhân tướng chúng sinh tướng thọ già tướng tức vi Bồ Tát. Trời di gia ngã tu bồ đề thiệt vô ngờ pháp Phật đa nầu đa la tam miệu tam bồ đề tâm gia tu bồ đề. Hư ý vân hà Như Lai hư nhiên đăng Phật sở. Và đăng nầu đà la tam miếu tam bồ đề phụ phân gia thể tôn như ngã dài phần sở. Tuyên nghĩa phần nữ nhiên đăng phần sở. Vô hữu pháp đắc nầu đà la tam miếu tam bồ đề. Phật ngôn như thì tu bồ đề thiền vô ngơ và Như Lai đăng nầu đà la tam miệu tam bồ đề tu bồ đề. Hữu pháp Như Lai đắc nầu đà la tam miệu tam bồ đề gia. Nhiên đăng vạn tăng văn giờ ngã thọ ký nhờ Ngơ Lai thể đương tăng tăng văn hiểu thích ca mâu ni dị thiệt vô ngơ và đăng nầu đà la tam miệu tam bồ đề. Thì cố nhiên đăng Phật giờ ngã tác thọ ký. Tam thì ngôn như Ngơ Lai thể đương tăng tăng văn hiểu thích ca mâu ni hà dị cổ Như Lai gia từng chư pháp chư nghĩa nhược hữu nhân môn. Như Lai đăng nầu đà la tam miệu tam bồ đề tu bồ đề thiệt vô ngữ pháp văn đăng nầu đà la tam miệu tam bồ đề tu bồ đề. Như Lai sở đăng nầu đà la tam miệu tam bồ đề. Thì trung vô thiền vô ngơ thì cổ Như Lai thuyết nhân thiên pháp giai thì vần pháp tu bồ đề. Sở ngôn nhân thiên pháp giả từng phi nhất thiết pháp thì cổ dân nhất thiết pháp. Tu bồ đề thì như nhân tân đường đại tu bồ đề ngôn thể tôn Như Lai thuyết nhân tân trường đại tức vi vi đại thân thì dân đại thân tu bồ đề Bồ Tát diệt như thì. Nhường tăng đi ngôn ngà đương diện đổ vô lượng chúng sanh tâm ban dân Bồ Tát hà dị cổ tu bồ đề thiệt vô ngờ pháp dân vi Bồ Tát. Thì cổ Phật thuyết nhất thiết pháp vô ngã vô nhân. Vô chúng sanh vô thọ giả tu bồ đề nhược Bồ Tát tăng đi ngôn ngà đương trang nghiêm Phật độ. Thì bậc dân Bồ Tát hà dị cổ Như Lai thuyết trang nghiêm Phật độ giả từng phi trang nghiêm thì dân trang nghiêm. Tu bồ đề nhường Bồ Tát thông đan vô ngã phạm giả Như Lai thuyết dân chân. Thì Bồ Tát tu bồ đề ư ý văn hà Như Lai hữu phục nhãn phụ. Như thì thế tôn Như Lai hữu dung nhãn tu bồ đề ngư ý văn hà Như Lai hữu thiên nhãn phụ. Như thì thế tôn Như Lai hữu thiên nhãn tu bồ đề ngư ý văn hà Như Lai hữu huệ nhãn phụ. Như thì thế tôn Như Lai hữu huệ nhãn tu bồ đề ư ý văn hà Như Lai hữu pháp nhãn phụ. Như thì thế tôn Như Lai hữu pháp nhãn tu bồ đề ngư ý văn hà Như Lai hữu Phật nhãn phụ. Như thì thế tôn Như Lai hữu Phật nhãn tu bồ đề ngư ý văn hà Như hằng hà trung sơ hữu sa văn thuyết thì sa phu. Như thì thế tôn Như Lai thuyết thì sa tu bồ đề ư ý văn hà Như nhân hằng hà trung sơ ngẫu ra ngẫu. Như thì sa đăng hằng hà thì như hằng hà sở
nhị sở quân đô trong sở ngầu trong sang nhược can trong tâm Như Lai tất tri hà gì có Như Lai thuyết chư tâm giai vi phi tâm thì nhân vi tâm sở dĩ dạ hà tu bồ đề quá khứ tâm bất khả đắc hiện tại tâm văn khả đăng vì lại tâm văn khả đăng tu bồ đề ư ý văn hà nhược hữu nhân màn tam thiên đại thiên thế giới thất đạo dị dùng bồ thi nhân dị thì nhân duyên đắc phước đa phụ như thi thế tôn đỡ nhân dị thì nhân duyên đăng phượng tâm đa tu bồ đề ra nhược phượng đăng ưu thiệt Như Lai ban thuyền đăng phượng đăng đa dị phượng đức vô cổ Như Lai thuyền đắc phượng đức đa tu bồ đề ngư y văn na phần gà dị cụ tung răng tân kiến vô văn gia thế tôn Như Lai bắt nương dị cụ tung răng tân kiến dị à dị cổ Như Lai thuyết cụ tung răng tân tức phi cụ túc răng tân thì dân cô tôn răng tân tu bồ đề ngư y văn hà Như Lai khả dị cụ tung chư tượng kiên vô văn gia thể tôn Như Lai bất ứng dị cụ tung chư tượng kiên hà dị cô Như Lai thuyết chư tượng cô tôn tâm vi cô tôn thì dân chư tượng cô tôn tu bồ đề như văn vì Như Lai tác thì niệm ngã đương sở thuyết pháp mà tác thì niệm di có những nhân con Như Lai hữu sở tuyên pháp tầng vi bản phần bậc năng giải ngã sở tuyên cô tu bồ đề thuyết pháp giả vô pháp khả thuyết dân thuyết pháp nhị đời về mạng tu bồ đề bật phần ngôn thế tôn phà hầu chúng sanh đơ vì lai thế văn thuyết tỷ phá sanh tín tâm phụ phất ngôn tu bồ đề vì những sanh phê ban chúng sanh hà gì cổ tu bồ đề chúng sanh già Như Lai thuyết phi chúng sanh thì dân chúng sanh tu bồ đề bậc Phật ngôn thế tôn Phật đắc a nâu đa la tam điều tam bồ đề vì có ra đăng đa phần ngôn như thì tu bồ đề ngã ư a nâu đa la tam điều tam bồ đề đại trí vô ngô thiểu pháp khả đăng thì dân a nâu đa la tam điều tam bồ đề con thừa tu bồ đề thì pháp bên đăng vô ngô cao ngã thì dân a nâu đa la tam điều tam bồ đề dị vô ngã vô nhân vô chúng sanh vô thọ giả tu nhất thiết thiền pháp tức a nâu đa la tam điều tam bồ đề tu bồ đề rơi ngon thiên phạm giả Như Lai thuyết từng vi thiền pháp thì dân thiền pháp tu bồ đề nhược tam thiên đại thiên thế giới trung sở hữu như tu di sơn vương như thì đẳng thất tu nhân tri dùng bồ đề nhường nhân dị tơ ban nhà ba la bẩn kinh đại dị tơ cô kể đặng thọ tri động cùng vì tha nhân thuyết tư tiền vương đứng ba phần bất nhất ba thiên và đức phần này chi toàn số thi vô sở văn năng cập tu bồ đề ngư ý văn hà như đẳng vật vì Như Lai tạng thi niệm ngã đương độ chúng sanh tu bồ đề mang tăng thi niệm hà gì cô thiên vô ngô chúng sanh Như Lai độ già nhược hữu chúng sanh Như Lai độ già Như Lai tức nhân chúng sinh thọ già tu bồ đề Như Lai tuyên hữu ngà già từng vi ngự ngà nhi phạm phu chi chân dĩ vi hữu ngã tu bồ đề phạm phu già Như Lai thuyết từng phi phạm phu thì dân phạm phu tu bồ đề ngư y văn hà khả dĩ tam thập nhị tướng quan Như Lai phù tu bồ đề ngôn như thì dĩ thì tam thập nhị tướng quan Như Lai Phật ngôn tu bồ đề
nhường gì tam tam nhị tượng quan Như Lai gia chuyển luân thần vương tân thì Như Lai tu bồ đề bạch Phật ngôn Thế tôn như ngã giải Phật sở thuyết nghĩa bất nương di tam thập nhị tượng quan Như Lai nhị thời Thế tôn nhi thuyết kệ ngôn nhường gì răng kiên ngà di âm thân cầu ngà thì nhân thân tà đạo bất năng kiến Như Lai tu bồ đề như nhược tăng thì niệm Như Lai văn di cổ tông tượng cổ đăng nâu đà la tam miêu tam bồ đề tu bồ đề mạc tăng thì niệm Như Lai bất di cổ tông tượng cổ đắc nâu đà la tam miêu tam bồ đề tu bồ đề như nhượng tăng đi niệm vạn nâu đà la tam miêu tam bồ đề tâm gia thuyết chư pháp đoàn diệt mạc tác niệm ha di cổ phát nâu đà la tam miêu tam bồ đề tâm gia ngữ và bần tuyên đoàn diệt tượng tu bồ đề nhược bồ tát di mà năng ra đăng thế giới thân bao di dùng bồ thí nhược phụ ngữ nhân trí nhân tiết pháp cố ngạ đăng thân nhân bồ tát đăng tiền bồ tát trợ đăng vương đăng di cổ tu bồ đề di chư bồ tát bất phương đức cổ tu bồ đề bạch Phật ngôn Thế tôn văn bồ tát ban thọ phương đức tu bồ đề bồ tát sơ tạng phương đức bắt nâng tam trước thì cô nguyện ban thọ phương đức tu bồ đề nhược hữu nhân ngôn Như Lai nhường khử nhường tòa nhược hòa thì nhân ban giải ngà sở tuyên nghĩa hà gì của Như Lai già vô sở tùng lai diệm vô sở hư của dân Như Lai tu bồ đề nhường thiền tăng tơ thiền nữ nhân di tăng thiên đại thiên thế giới toái vi trần nữ ý văn hạ thị vi trần chúng ninh vi đa phụ tu bồ đề ngôn tâm đa thế tôn hà gì cổ nhường thì vi trần chúng thế trù già phân tấn bất thuyết vì thì vi trần chúng sở di già Phan thuyết vi trần chúng tấn vi trần chúng thị dân vi trần chúng thế tôn Như Lai giờ thuyết tam thiên đại thiên thế giới tức vi thế giới thì dân thế giới hà gì có nhân thế giới thiệt hữu giả tân thì tân nhất hiện tượng Như Lai thuyết nhân hiện tượng tân phi nhất hiểm tướng thì dân nhất hiểm tướng tu bồ đề nhân hiện tượng giả tân thì ban ca thuyết tam phạm phu chỉ nhân tam trước kỳ sự tu bồ đề nhược nhân ngôn Phật thuyết ngã kiến nhân kiến chúng sinh kiến thọ giả kiến tu bồ đề ngư y văn gia thì nhân giải ngã sở tuyên nghĩa phụ phân gia thế tôn tí nhân văn giải Như Lai sở thuyết nghĩa hạ dị cổ thế tôn thuyết ngà kiến nhân kiến chúng sanh kiến thọ giả kiến từng phi ngà kiến nhân kiến chúng sinh kiến thọ giả kiến thị dân ngà kiến nhân kiến chúng sinh kiến thọ giả kiến tu bồ đề văn nâu đà la tam miêu tam bồ đề tâm gia ư nhân thiết pháp ứng như thị tri như thị kiến như thị tính giải bất sinh pháp tướng tu bồ đề sở ngôn văn tượng gia Như Lai thuyên tượng vi pháp tướng thị dân pháp tướng tu bồ đề nhược hữu nhân dị man vô lượng tăng kỳ thế giới thất bảo trì dùng bố thí nhường ngô thiền nam tơ thiền nữ nhân phản bồ đề tâm gia trì ư thơ kinh đại chỉ tơ cô kê đặng thọ tri động cùng vì nhân duyên thuyết kỳ phương thắng bị Vân nhân duyên thuyết ban tương tưởng như ban đồng hà gì cô nhân thiện đấu vi pháp như mộng huyền bao ngân như lỗ diệp như điền ứng tác như thị quán
Văn tuyển thờ kinh di trưởng lão tu bồ đề cầm chư tỳ kheo ni ngưu bà tăng ngưu bà di nhất thiệt thế gian thiên nhân đã tu la văn phật sở thuyết giải đại hoan hỷ. Tin đo vùng ân kim cang ban nhà ba la mật kinh ban nhà vô tận chân ngôn Việt Nam mơ bát cha Phật đế bát rì nhà ba la mật đa duy nát điệp tha ngàn học rì địa rì thất rì thủ rô rì tam ân lân trì văn gia duy thoa ngã kim cang tâm chân ngôn an nô luân ni ta bà ngàn nô luân ni ta bà ngàn nô luân ni ta bà nga bồ khuyên chân ngôn nam bồ hằng ra đàn ra đa ra già khê ra cu trụ ma ra hổ ra hồng hà tô đạt noa hồng bát noa ta bà nga cô ngồi hướng chân ngôn đàn ta ma ra di ma nặng tặng con ra ma nga trường cạp ra ngông kim cang bồ huyệt chân ngôn đàn ngô rô xả duy bụng khê toa nga an nô rô ya duy bụng khê toa nga an nô rô ya duy bụng khê toa nga nhất hồi hướng chân như thiệt để tâm kế hiệp nhi ơi hướng vô tương văn quả bồ đề niệm viên bản tam hội hướng pháp giới nhân thiện chúng sanh đồng sanh tịnh độ ma ha bát nhã ba la mật đa tâm kinh quan tự tại Bồ Tát ranh tăng ban nhà ba la mật đa thời chiếu kiên ngũ ân dài công đô nhân điện ngũ ân gia lời từ đăng văn gì không văn gì đăng thức thì không thức sắc được hình thức diệt phục như thì trả lời từ thì chư văn công tượng bần sanh bần diện bần co bần tình bần tăng bần giam thì cố công trung vô răng vô thọ tượng ẩn tương vô nhàn nhị thì thiệt thân ý cố sắc thân hương vì trúc pháp vô nhàn giới nai chỉ vô nghe thân giới vô minh diệt vô minh tần nai chỉ vô lao từ diệt vô lao từ tần vô khổ tập diệt đạo vô trí diệt vô đắc vì vô rơ đăng cổ bồ đề tam thoại ban nhà ba la mật đa cổ tâm vô quay ngài cổ vô ngự mộng khổ viên lý tiên đạo mộng tượng cổ cân thiên bản tam thế như vân ni ban nhà ba la mật đa cổ đăng a đầu đà la tam miêu tam bồ đề cổ tri bát nhà ba la mật đa thì đại thần chủ thì đại minh chủ thì vô tương cho thì vô đăng cho đăng trời nhắn thế gọi chân thiền bánh vô tuyên ban nhà ba la mật đa chủ tương thuyết chu việt yên đế ba la yết đế ba la tăng yết đế bồ đề tát ba yên đế ba la tăng yên đế bồ đề tát ba nga yên đế ba la tăng yết đế bồ đề tát ba ngã niệm từ tung vô lượng kiếp ma thân viên minh tấn bát trần lao xuất sanh nhập tự thọ luân hồi như tràng thu hình tao khổ sợ tung tư thiểu thiện sanh nhân đạo Quật ngộ di phong đăng xuất gia phi truy tước phát loài sa môn vì giới phát trai đã quá hoàn hoài sân hài vật vô tư niệm đàm nhục san oan dương về số chúng nhân tai thực tự sâm màn tam bảo tư duyên đa hộ dùng ta màng ác câu vô yểm tung đam dâm thì tựu dự hoang mê màn Phật kinh thắng bản đại thường
bội nghĩa vô thân huy sự trường văn quá sức vi dương kỳ đức hình tai lạc hòa yểm tha năng cuồng ghê vô cần lời dân đậu câu thì phi tránh nhân ngã ngát niệm tà tư vô tàm tức kinh phù trào tán vì thương đình truy phạm nhân sự dụ tinh duy an trì tùng phật kinh duy khốn khổ ngoài hiện oai nghi tăng xiểm tra nội ngoài hạ màn cảnh sơ cuồng lại đoan quân tô tự thủy mân san tần tham lam vô ý sĩ giả điên huế bổn tương hạ dùng đại hài phù thi bất cứu tình kỳ vô nhất niệm khả tư thân tất đọa tám đồ ân chúng khổ nguyện bổn sư vô lượng thọ qua năm thế di thân hiền tăng đồng truyền oai quang phổ chiếu lâm phòng chứng gia hàm cứu bạc vô sĩ kim sanh như tội chướng lục căn tam nghiệp chúng khiến vô nhất niệm viên quang tội tận không đăng đồng pháp giới hàm thân tình phụng kinh công đức thù thắng hành vô biên thắng phước giai hồi hướng phổ nguyện pháp giới chư chúng sinh tóc vàng vô lượng quang Phật sát nguyện gì thử thu thắng công đức hồi hướng nguyện cầu Phật nhật tăng huy pháp luân thường truyền phong điều vũ thuần quốc thái dân an thế giới thân bình chúng sinh an lạc nhất tâm cầu nguyện hiền tiên đệ tử chúng đăng đa sinh tội chướng nghiệp chướng báo chướng phiền nào tai nạn tật bệnh tận giai tiêu trừ sa số phước đường giai vân tập thân cung trang kiền mạng vì bình an sở cầu như nguyện phó nguyện pháp giới đa sinh phù màu thân thế phù màu hiện tại sở sân phù màu lùng thân quen thuộc lùi thể tôn thân hướng linh liệt vì đóng đương Phật pháp tăng lực siêu thoát mê đồ siêu quý tịnh đồ phó nguyện âm siêu dương tình hài yến hạ thân pháp giới nhân thiên tề thần Phật đạo từ quý y Phật đương nguyện chúng sanh thế giai đại đạo phát vô thượng tâm từ quý y pháp đương nguyện chúng sanh thâm nhập kinh tạng trí huệ như hải từ quý nghi tăng đương nguyện chúng sanh thống ly đại chúng nhất thiết vô ngại nguyện dị thử công đức vô cập nhất thiết đăng dự